YouTube. So in today's episode we are installing a set of sliders onto this first generation Toyota Tundra. So I'll show you this set of sliders. Basically this is made by brute force here. So you can see here I've mocked up the legs like this. It's all pre-cut and pre-angled. So basically what I'm doing here is I'm gonna weld this thing on and then turn to the sliders here, weld it onto the sliders, and then mount it onto the truck and call it a day. Yuan du giờ lúa vô thua lò trái chỉ to dân chỉ pha giờ rong đi cha đã cứ yuan trái như kế lư giờ kế của tao giờ tia vô khua yo mua mà po chỉ mua nên tao là cứ yo mua còn cái nước gió hậu kề cu chân yo sáng đừng nói yo lên tia coi yo cu hoàng trư cu chân yo hương có mưa yo tua cu cho kênh chân mùi gì yuan du giờ lúa vô thua lò trái chỉ to dân chỉ pha giờ rong đi cha đã cứ yuan trái như kế lư giờ kế của tao giờ kia vô khua yo mua mà po chỉ mua nên tao là cứ yo mua còn cái nước gió hậu kề cu chân yo sáng đừng nói yo lên tia coi yo cu hoàng trư cu chân yo hương có mưa yo tua cu cho kênh chân mùi gì có yo tua cu hương cha kia yo su ya hậu cứ cho chia sáng đừng nói. Okay,
So this is how she looks like. Here, she is mocked on, slightly angled up. She's just mocked on, not even tacked, okay? So basically, it's gonna have to come up a little bit more. So I'm happy with this. I'm gonna finalize the welds here. Okay guys, so she is done. See here, she is welded on. Here and throughout. That's how she looks like. And this is how she looks like on this side. So here she's welded on, here as well, and so forth. Yeah, I had a lot of fun building her. có chỉ bỏ cụ bao tia có gió chỉ ta lo